tiếng chuông cảnh tỉnh nhân gian. Tu là cội phúc, tình là dây oan. Chồng oan con nợ đừng mang. Đừng làm khổ kỹ khổ con khổ đời. Độc thân sống giúp đất trời. Âm gian dương thế không còn tử sinh. Từ bi trí tuệ tâm kinh. Tu tâm ly dục cứu con cứu người. Bao giờ trái đất không người. Bấy giờ thế giới không còn khổ đau. Không còn chiến đấu lẫn nhau. Không còn khóc tử khóc sinh luân hồi. Tri ân cảm tạ Phật trời. Tam thiên thanh tịnh bình yên vĩnh hằng.